Chào các bạn, đây là lần đầu tiên mà mình sử dụng một cái máy giặt sấy với dạng tháp. Và cái máy này á, tên của nó là LG Watchtower với cái mã hiệu như các bạn đang thấy. Về cơ bản ha, thì nó là một cái tháp giặt sấy đôi. Cái máy sấy nó sẽ đặt ở trên cái máy giặt và nó giúp tiết kiệm không gian ngay từ ban đầu luôn khi các bạn đi mua. Tức là các bạn sẽ biết được rằng là cái kích thước cuối cùng của cái máy này khi đặt vào trong nhà của bạn nó sẽ là bao nhiêu. Và các bạn sẽ dễ dàng để mà tính toán được rằng là mình nên đặt nó ở ngay cái chỗ nào, vị trí nào, đường ống nước ra làm sao. Và thực ra là mình đã xài cái máy này khoảng hơn 10 ngày rồi. Mình có những cái trải nghiệm rất là tích cực với nó. Và trong video này mình sẽ được chia sẻ lại với các bạn để trong tình huống các bạn đang định đi mua một cái máy giặt sấy giống như vậy á, thì nhiều khi nó cũng nên là cái máy này. Đầu tiên giải thích trước cái cụm từ là LG Watchtower nó có nghĩa là gì. Về cơ bản thì đây sẽ là một cái máy đôi dạng tháp của LG. Và ngay từ ban đầu bởi vì đây là cái máy đôi á, cho nên là nó có một số những cái thứ mà được tối ưu sẵn cho chính cái hệ thống này. Chẳng hạn như là cái hàng nút bấm dành cho máy sấy và máy giặt á, nó đã đặt rất là sát nhau. Nó giúp cho cái việc thao tác nó sẽ dễ dàng hơn. Và cái máy này á, nó nặng là 130 kg, cho nên là khi mà di chuyển vô nhà lần đầu tiên á, nó sẽ khá là cực ha. Hôm đó thì có thợ qua lắp đặt tại nhà cho mình luôn, đương nhiên rồi tại vì nặng lắm. Nhưng mà vẫn phải lau dọn lại chút xíu tại vì cái việc mà khuân vác á, nó quá nặng các bạn. Mình có coi thử ở trong website của LG á, là nếu như mà so về chiều cao á, thì cái máy này nó sẽ thấp hơn chút xíu so với lại nếu như các bạn đi mua một cái máy giặt riêng và một cái máy sấy riêng và các bạn chồng nó lên nhau. Cái hay của cái việc các bạn đi mua một cái máy đôi đã được thiết kế ngay từ ban đầu á, đó chính là cái phần ở ngay chính giữa của hai cái máy này nó không cần có một cái ngàm để mà cố định giữa hai cái máy. Tức là nếu như các bạn đi mua hai cái máy lẻ đó thì ở giữa nó sẽ có thêm một số những cái ngàm bắt để các bạn có thể đặt hai cái máy lên nhau. Nhưng mà bởi vì cái máy này nó đã là một cái khối hoàn chỉnh rồi cho nên là cái ngàm đó nó sẽ không có, cho nên là sau một khoảng thời gian dài sử dụng đi chăng nữa các bạn cũng không cần phải lo là phải đi ra rồi coi là cái ngàm đó nó có bị lỏng lẻo quá không, cần phải siết ốc lại gì đó hay là không, tại vì cái này nó đã là một cái khối hoàn chỉnh luôn rồi. Kèm thêm là nhờ vào cái thiết kế đôi như thế thì các cái thứ khác chẳng hạn như là phần cứng nè, dây điện nè, đường ống nước nè đã được tối ưu sẵn từ phía nhà sản xuất rồi. Nó còn 1 phút nữa xong. Thì bây giờ là cái đồ của chúng ta đã giặt xong đúng không? Thì nhiệm vụ của mình là gì? Là giờ mình lấy cái này ra, lấy hết mấy cái quần áo này ra, dồn lên trên. Đó là bây giờ là ở dưới là hết đồ rồi ha. Là bây giờ mình đã thả hết lên trên nè. Thì đóng lại, mở cái máy sấy lên nè. Thì do là mình đã giặt xong thì nó sẽ chọn luôn cái đồ hỗn hợp, không cần phải bấm lại. Giờ click của bên này. Và bởi vì nha, đây là lần đầu tiên mà mình sử dụng một cái tháp giặt sấy như thế này, hay chính xác hơn là lần đầu tiên mà mình sử dụng máy sấy. Trước giờ thì mình không có sử dụng máy sấy, tức là khi mà giặt đồ xong thì mình sẽ lấy đồ ra rồi đi phơi như bình thường thôi. Thì mình thấy có rất là nhiều những cái lợi ích của một cái máy sấy mà thật sự nó tạo ra những cái trải nghiệm rất là tốt cho gia đình mình. Cái đầu tiên mà mình thích nhất đó chính là cái việc mà chúng ta giặt đồ không cần phải canh thời điểm. Tại vì sẽ có những cái ngày mà trời nó hơi âm u các bạn, và cái việc mà giặt đồ thì mình sẽ không chắc được rằng là khi mà phơi thì bao nhiêu lâu nó sẽ xong. Rồi phơi thì liệu là ngày hôm đó nó có đủ khô hay là không, hay là sẽ phải phơi qua cái ngày thứ hai. Nó khiến cho cái quần áo khi các bạn treo lên trên những cái móc mà nó bị quá nặng đó, thì các bạn biết là những cái vai, những cái cầu áo đó nó sẽ bị giãn ra, cái áo nó không có còn giữ form tốt nữa. Thì cái việc mà các bạn có một cái máy sấy ở trong nhà nó rất là thoải mái cho cái chuyện đó. Tức là các bạn rất là tự do trong cái suy nghĩ luôn. Các bạn đơn giản là muốn giặt đồ là giặt đồ thôi. Tại vì kiểu gì các bạn đã giặt đồ xong là các bạn sẽ bỏ lên sấy, mà sấy xong là cái đồ nó cũng đã khô luôn rồi. Các bạn có thể xếp lại bỏ vào trong ngăn tủ luôn, không cần phải làm gì thêm. Và bởi vì cái tháp này bản chất nó là hai cái máy riêng, cho nên là khi mà các bạn đang sấy một cái mẻ đồ gì đó thì các bạn có thể giặt một cái mớ đồ mới luôn. Chẳng hạn như là ngày hôm qua mình đang sấy cái mẻ đồ mà vừa mới giặt ha, thì mình thấy là mền gối nó cũng chưa có được sạch lắm, thì mình có thể tháo hết áo gối ra rồi mền ra, sau đó mình đi giặt luôn ở trong cái lúc mà cái máy nó đang sấy. Mà vừa mới sấy xong cái mẻ đồ ở trên nha, là ở dưới nó cũng đã giặt xong cái mền luôn rồi, mình có thể đem lên trên để mà sấy tiếp ha. Thì nó rất là liên tục, các bạn không cần phải đợi gì hết. Đúng rồi, ở trên cái máy này của LG nó có một cái chức năng được gọi là chuẩn bị sấy. Thì cái chức năng này ở trong cái quá trình mà các bạn giặt các bạn sẽ phải chọn trước ha, để khi mà các bạn vừa mới giặt xong thì cái máy nó cũng đã được heat up sẵn, tức là nó được làm nóng sẵn rồi. Các bạn bỏ đồ lên trên là các bạn sẽ sấy nó sẽ rất là nhanh. Và mình có đang đo cho các bạn coi về cái nhiệt độ thì cái nhiệt độ sau khi sấy ra thì ở trong cái lồng nha, nó lên tới 60 độ C. Còn những cái món quần áo khi mà vừa mới lấy ra là nó sẽ khoảng đó 55 độ C luôn nha. Cho nên là thường là mình thấy nó sẽ khá là nóng khi vừa mới sấy xong. Và thêm một cái nữa là khi các bạn vừa mới giặt đồ xong thì các bạn đương nhiên là cũng phải lấy cái đồ ra nhanh rồi các bạn thả lên trên sấy liền. Các bạn không có để được quá lâu. Nếu như mà một cái đời nào đó mà LG có thêm các cái công nghệ chẳng hạn như là tự động cấp khí tươi sau khi giặt đồ thì mình nghĩ là nó còn hay hơn nữa. Nó giúp cho những cái không khí bên trong nó được luân chuyển ra bên ngoài mà nó không có gây ẩm thêm dành cho cái đồ của chúng ta. Mình nghĩ là đối với những cái gia đình mà chúng ta có nhiều người ở trong nhà, chẳng hạn như là có thêm cả ba mẹ ở chung với lại gia đình vợ chồng nữa,
nữa. Thì nếu như có nhiều đồ như thế thì cái máy này nó sẽ rất là hợp lý. Tại vì nó chia ra làm hai á. Tại vì nếu như các bạn đi mua một cái máy mà vừa giặt vừa sấy chung một lòng á, thì nó sẽ khá là bất tiện cho cái chuyện là chúng ta vừa muốn giặt và sấy làm sao cho nó tối ưu thời gian. Mà đối với cái máy này đi ha, thì cái phần giặt á nó là 14 kg, còn cái phần sấy á thì là tối đa 10 kg. Cho nên là khi mà giặt và sấy á, thì mình thấy là nó rất là liên tục, không cần phải đợi gì hết, rất là nhanh. Đó, các bạn có thể nghe cái tiếng của nó thật sự rất là nhỏ luôn á. Đây là cái máy giặt mà cái tiếng sấy của nó, cái tiếng mà nó xoay để nó vắt nước á, mà nó êm nhất mà mình đã từng sử dụng qua luôn. Và bởi vì nó êm như vậy á, nó không chỉ khiến cho cái tiếng ồn phát ra thấp ha, mà nó còn giúp cho cái máy á, nó rất là vững. Mặc dù là các bạn thấy là cái hệ thống này nó là 2 tầng mà nó sẽ khá cao, nhưng mà nó sẽ khiến cho cái máy nó vẫn rất là vững. Vậy nên là khi các bạn đang vắt nước ở dưới cái máy giặt thì các bạn hoàn toàn vẫn có thể sử dụng được cái máy sấy, nó không có ảnh hưởng gì hết trơn á, nó không có lo là bị xô ngã gì hết. Khi mình coi thêm về cái spec của sản phẩm á, thì mình thấy là LG họ có một cái công nghệ mà họ gọi là LG AI DD. Mình quan tâm cái chữ DD á, tại vì nó viết tắt của cái chữ là Direct Drive. Cái hay ở đây á, là cái động cơ của cái máy này nó gắn trực tiếp vào bên trong cái lồng giặt luôn. Nó giống như là mấy cái xe điện mà cái động cơ in-hub đó các bạn, tức là trên cái bánh xe nó chính là cái chỗ motor luôn, và chính cái lồng giặt cũng là cái motor, cho nên là nó không cần phải dẫn truyền qua một số những cái bộ phận khác nhau, tạo ra thêm cọ sát rồi ma sát các thứ, nó sẽ phát ra cái tiếng ồn lớn hơn. Cho nên là khi mà cái máy này nó hoạt động á, cái tiếng ồn mà nó phát ra là không quá nhiều. Còn cái chữ AI trong cái công nghệ của họ, nó có nghĩa là khi mà các bạn thả đồ vào bên trong cái máy này đó thì nó sẽ giặt tối ưu hóa các cái chuyển động giặt. Và mặc dù là cái máy này trải nghiệm của nó là rất sướng nha, cái gì nó cũng tự động hóa hết trơn á, nhưng mà nó vẫn còn một số thứ mình cảm thấy nó hơi lấn cấn. Cái đầu tiên đó chính là cái vấn đề về giá. Thì thực ra nha, là nếu như các bạn đi mua một cái tháp giặt sấy LG Watt Tower này, so với cái chuyện là các bạn đi mua hai cái khối lẻ là một cái máy giặt và một cái máy sấy riêng, cho dù là của hãng LG luôn, thì các bạn sẽ giảm bớt được khoảng đâu đó 10 triệu đồng so với cái chuyện là các bạn đi mua một cái tháp giặt sấy như thế này. Và mình biết là với con số 10 triệu đồng á, là hoàn toàn đáng cân nhắc nha. Mình nghĩ cái trường hợp của cái máy LG Watt Tower này là nó hợp lý dành cho những cái gia đình mà chúng ta đã xác định ngay từ đầu là các bạn muốn có một cái tháp giặt sấy nó ổn định ở ngay cái vị trí đó luôn, thì các bạn đã tính toán trước rồi. Còn nếu như mà những cái hộ gia đình mà chúng ta ban đầu á, chúng ta chưa có nhu cầu là mua máy sấy mà chúng ta đi mua cái máy giặt trước á, thì các bạn khi mà sau này đi mua thêm cái máy sấy á, thì nó sẽ hợp lý. Còn cái máy này là theo kiểu là nó đã có một cái kịch bản sẵn, ok cái khu vực đó là tôi sẽ để cái tháp giặt sấy luôn rồi. Vậy thì tổng kết lại về cái máy LG Watt Tower này, liệu nó có đáng tiền hay là không? Thì theo mình thấy nha, với cái giá khoảng 52 triệu đồng mình nghĩ là nó sẽ đáng nếu như các bạn đang ở trong một số những cái trường hợp như sau. Đầu tiên là bạn sống ở trong một cái căn hộ chung cư và muốn là tối ưu không gian tối đa. Cái thứ hai là nếu như các bạn coi cái không gian sống của mình là một cái thứ rất được ưu tiên để mà đầu tư, và cái máy nó đứng ở trong nhà nó cũng cần phải trông rất là đẹp mắt, thì cái máy này nó có được cái điều đó. Và cái thứ ba là nếu như ngay từ ban đầu các bạn đã có cái chủ đích là đi mua một cái máy giặt sấy theo dạng tháp và có rất là nhiều những cái chức năng thông minh, thì cái máy này nó sẽ rất là phù hợp. Còn nếu như mà bạn cũng chưa chắc lắm về cái nhu cầu của mình thì mình nghĩ là các bạn nên ra các cái showroom của LG để các bạn coi thử. Tại vì đương nhiên là họ không chỉ bán riêng cái tháp giặt sấy này mà còn rất là nhiều những cái sản phẩm lẻ khác. Thì các bạn cứ đi ra ngoài cửa hàng đi để nhân viên người ta có thể tư vấn theo đúng cái trường hợp của các bạn ha. Rồi, cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi video. Và nếu như các bạn muốn mình làm thêm về các cái nội dung gì đó khác, các bạn có thể comment ngay phía bên dưới. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.